63 tuổi. Chu Ân Lai chỉ uống rượu không hút thuốc, thọ 73 tuổi. Mao Trạch Đông vừa hút thuốc vừa uống rượu, thọ 83 tuổi. Nào vỗ tay đó. Đặng Tiểu Bình vừa hút thuốc vừa uống rượu vừa đánh bài, thọ 93 tuổi. Trương Ngọc Lương vừa hút thuốc vừa uống rượu vừa đánh bài lại lấy thêm vợ bé, thọ 103 tuổi. Lôi Phong không hút thuốc, không uống rượu, không đánh bài, không vợ bé, thọ 33 tuổi. Như vậy 63 tuổi. Chu Ân Lai chỉ uống rượu không hút thuốc, thọ 73 tuổi. Mao Trạch Đông vừa hút thuốc vừa uống rượu, thọ 83 tuổi. Nào vỗ tay đó. Đặng Tiểu Bình vừa hút thuốc vừa uống rượu vừa đánh bài, thọ 93 tuổi. Trương Ngọc Lương vừa hút thuốc vừa uống rượu vừa đánh bài lại lấy thêm vợ bé, thọ 103 tuổi. Lôi Phong không hút thuốc, không uống rượu, không đánh bài, không vợ bé, thọ 33 tuổi. Như vậy